Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta tiếp tục làm một món ngon với nguyên liệu đơn giản. Chỉ cần một chút sáng tạo với trứng và khổ qua, chúng ta sẽ hoàn thành món ăn hấp dẫn và đẹp mắt, bảo đảm dinh dưỡng cho gia đình và cũng rất đưa cơm luôn. Tạm quên đi món trứng xào khổ qua truyền thống và thử làm cách này với mình. Chắc chắn bạn sẽ thích ngay lần đầu. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Nhớ bấm đăng ký kênh để theo dõi những video nấu ăn của mình nhé các bạn. Mời các bạn tham khảo những nguyên liệu đơn giản cần có để thực hiện món ăn này. Các bạn có thể tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình thường sử dụng dưới phần thông tin mô tả của video nha. Đầu tiên mình sơ chế phần khổ qua trước nha. Khổ qua sau khi đã rửa sạch, mình cắt ra từng đoạn ngắn như thế này. Rồi mình dùng cái cán muỗng nhỏ dẹp như vậy, lấy hết phần ruột bên trong ra. Rất là dễ ha các bạn. Sau đó mình cắt ra thành từng khoanh có độ dày khoảng 1 cm ha. Các bạn cắt cho đều nhau á, khi chiên trứng sẽ chín đều và nhìn sẽ đẹp hơn nha. Mình cắt xong rồi nè. Khổ qua sau khi sơ chế xong là 500g đó các bạn. Cà rốt thì mình dùng khoảng 60g. Mình cắt hạt lựu nhỏ để chút nữa mình cho vô trứng cho có thêm màu sắc và ăn sẽ ngon hơn đó các bạn. Hành lá thì mình dùng khoảng 3 tép nhỏ, cắt nhỏ phần đầu hành để riêng. Còn lá thì mình cắt nhỏ ra luôn hết các bạn. Ớt này là ớt kiển không cay, nhà mình trồng nè, mình cắt nhỏ cho vô một ít, món ăn sẽ trở nên màu sắc và hấp dẫn hơn. Bạn nào có ớt sừng thì dùng nha. Và mình cắt thêm 3 trái ớt cay nữa nè. Hành tím và tỏi thì mình cắt sơ ra. Và cho vô cái máy nhỏ này để xay nè. Các bạn băm cũng được ha. Tiếp theo thì mình cho nước sôi vào để trụng khổ qua cho nhanh nha. Cho vô nửa muỗng cà phê muối. Nước sôi thì mình cho khổ qua vào trụng nhanh nha. Bước trụng này á, làm khổ qua giảm bớt vị đắng. Đối với bạn nào không quen ăn đắng, các bạn có thể bỏ qua bước này cũng được ha. Mình trộn qua trộn lại khoảng 30 giây rồi mình vớt ra rổ cho ráo nước nè. Mình cho cà rốt vào mình trụng 30 giây luôn nha các bạn. Và mình vớt cà rốt ra luôn nè. Bây giờ mình cho trứng vào tô. Cho vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng cà phê đường và một chút tiêu. Đánh tan. Và mình cho cà rốt cắt hạt lựu và 1 muỗng canh hành lá vào. Trộn đều lên một lần nữa. Bắt một cái chảo lên bếp nè, mở bếp ở mức lửa vừa cho chảo từ từ nóng lên. Và mình cho một ít dầu để tráng chảo. Tiếp tục thì mình cho những khoanh khổ qua vào. Các bạn nên dùng chảo chống dính, đáy phẳng sẽ dễ làm hơn nha. Sau đó nhanh tay chế ngay trứng vào vừa đầy trong phía trong. Khi dầu nóng lên thì trứng sẽ chín ngay lớp bên dưới. Do vậy trứng sẽ không chảy ra bên ngoài đó các bạn. Sau đó các bạn đậy kín nắp và hạ lửa nhỏ nhất có thể. Sau từ 7 đến 8 phút thì mình mở nắp. Trứng đã đông đặc lại rồi, không còn lỏng như thế này. Lúc này thì mình trở mặt bên dưới lên, trứng sẽ không bị đổ ra ngoài. Sau 1 phút thì trứng đã chín hoàn toàn, mình vớt ra ngay. Và các bạn cứ tiếp tục làm cho đến hết nha. Lưu ý là các bạn để lửa thật nhỏ, trứng sẽ chín bằng hơi nóng mà lớp trứng bên dưới vẫn không bị cháy luôn nè. Mình pha sốt để rim phần khổ qua trứng này. Cho một ít dầu vào chảo khoảng 1 muỗng canh đó các bạn. Cho hành tím và tỏi nè. Đến gốc hành lá vào. Mình phi cho hơi vàng thơm. Thì mình cho ớt vào sau cùng. Ớt này thì mình dùng một ít ớt cay và một ít ớt không cay cho có thêm màu sắc nha.
Ớt thì tùy thích nha các bạn. Trộn đều lên và mình tạm tắt bếp. Cho gia vị vào gồm có 1 muỗng canh nước mắm nè, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh tương ớt để tạo độ sánh và màu đẹp đó các bạn. Cuối cùng là 3 muỗng canh nước. Khuấy đều và mình mở lửa trở lại cho hỗn hợp sôi riu riu nha. Tiếp theo mình cho hết phần khổ qua lúc nãy vào, mình rim với lửa nhỏ. Trộn lên cho khổ qua thấm đều sốt. Mình rim khoảng 1 phút là được nha, rồi mình tắt bếp luôn. Như vậy mình đã hoàn thành xong món ăn này. Mình gọi là món khổ qua trứng rim sốt nước mắm nha. Thơm lắm luôn các bạn ơi. Đơn giản mà ngon lắm đó. Trứng kết hợp với khổ qua vô cùng hợp nhau luôn. Vị thơm bùi của trứng, khổ qua giòn giòn, vị đắng nhẹ, hậu ngọt vốn có. Bạn nào không quen ăn đắng vẫn có thể dùng được. Rim với hỗn hợp sốt này, mùi vị thơm ngon đậm đà, ăn rất là thích luôn. Món này rất là bắt cơm luôn nha. Mình cho ra đĩa trang trí, nhìn hấp dẫn chứ nè. Hãy làm thử và cảm nhận món ăn đơn giản mà ngon miệng này các bạn nhé. Hy vọng các bạn sẽ rất là thích. Nhớ like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Đừng quên bấm đăng ký và bấm vào biểu tượng cái chuông để có thông báo khi mình up video mới. Các bạn cũng có thể truy cập website cobaminhdương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau nha.